Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh ít giòn nha, hay còn gọi là bánh su xê, bánh bột lọc với hương lá dứa. Có những cái dừa sợi thì mình ăn vô nó giòn giòn sừng sực nè. Và cái cách làm này thì bột để nguội nó không có bị cứng, mình ăn nó giòn ngon. Bên trong thì có cái nhân đậu xanh hòa cùng với cái hương thơm của lá dứa, ăn nó giòn giòn, nó ngon lắm. Thì mời các bạn cùng xem video nha. Trước hết thì mình chuẩn bị đây 200g đậu xanh, vo rửa cho sạch, xong rồi các bạn cho vô nước mình ngâm khoảng 1 tiếng đồng hồ. Rồi mình vo rửa rồi mình để cho ráo. 300ml nước cốt dừa, 300g bột năng thì mình lường bằng 2 cái chén vậy nè. 300ml nước lá dứa thì các bạn xay ra từ một nắm lá dứa nha. 50g dừa nạo sợi thì chọn cái loại dừa nó hơi non chút, đừng có quá già, ăn không ngon. 200g đường, chút xíu muối. Rồi cho hết phần đậu vô trong nồi, mình sẽ nấu đậu trước. Cho vào nửa lít nước với 200g đậu mình đã ngâm trước 1 tiếng đồng hồ. Bắt lên bếp mình sẽ nấu đậu. Nấu cho phần đậu sôi lên nha. Khi đậu sôi thì các bạn hớt cái phần bọt này đi, để chút nữa cái phần nhân nó trong hơn. Hớt sạch hết cái phần bọt ở bên trên. Rồi mình hạ lửa lại và mình nấu cho nó cạn. Bây giờ pha bột luôn, cho hết 2 chén bột vô trong cái thau. Cho muối vô. Rồi các bạn cho đường mà mình chừa lại khoảng 2 muỗng canh, chút nữa mình cho vô nhân. Rồi mình khuấy sơ cái nha. Các bạn sẽ đi lấy nước lá dứa nè, mình cho vô. Thì tỷ lệ bột mình dùng là 1 lượng bột và 2 lượng nước, gồm có nước lá dứa và nước cốt dừa luôn. Khuấy đều lên để cho bột nó hòa tan. Mình cho lá dứa trước chút nữa hãy cho nước cốt dừa vô sau. Khuấy cho bột nó tan ra, tan đều rồi các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô. Mình cho như vậy thì để cho bột nó dễ khuấy thôi à. Cho hết phần dừa nạo sợi vô. Các bạn khuấy đều rồi mình để 15 phút nha. Cho bột nó nở kỹ thì cái bánh của mình chút nữa làm lên nó mới ngon. Quay trở lại nồi đậu thì mình để lửa nhỏ nãy giờ, bây giờ nó cũng cạn nước bớt rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ đậy nắp nha. Đậy nắp hơi hở khoảng 5 phút nữa để cho cái nước nó rút hết. Rồi bây giờ thì mình sẽ đậy kín nắp, mình hong lửa thiệt là nhỏ trong vòng 10 phút. Sau 10 phút thì bây giờ kiểm tra hạt đậu nó mềm nhừ và nó khô ráo nước thì mình sẽ cho hết cái phần đường hồi nãy vô. Cho vô tí xíu muối nữa. Các bạn sẽ đánh đều tay. Trong lúc đậu còn nóng vậy nè, mình khuấy nhanh tay thì đậu nó mịn, khỏi cần phải xay đậu mà nó nhanh nữa. Rồi tắt bếp chờ cho nguội. Tiếp theo thì mình cho hết cái phần bột nước lá dứa vô trong chảo nè. Để lửa nhỏ và các bạn khuấy đều để cho bột nó sệt lại. Mình nhớ là phải khuấy đều tay và để lửa nhỏ. Khuấy được một hồi thì bây giờ bột nó hơi có dạng sệt sệt vậy nè, nó có cái dạng nửa chín nửa sống thì các bạn tắt bếp luôn. Rồi trong lúc cái chảo nó còn nóng mình khuấy đều để cho cái phần nước bột nó sệt lại hơn. Mình làm vậy thì bột của mình nó dễ khuấy. Đừng có khuấy trên bếp lâu quá thì khi mà nó đặc quá, nó cứng một chút nữa mình gói bánh nó khó lắm. Rồi vậy là được rồi nè. Rồi mình để qua bên nha. Phần nhân thì nó cũng nguội bớt rồi. Bây giờ mình sẽ vo nhân luôn. Các bạn sẽ vo những cái viên vừa vừa thôi. Nếu thích cái bánh lớn thì mình vo viên nhân lớn. Và khi mà nhân nó càng nguội thì cái nó khô hơn. Vo xong hết rồi, bây giờ đi gói bánh nha. Mình sẽ lấy cái phần bột vậy nè. Bột thì nó dai lắm cho nên là các bạn lấy cái mình dàn nó ra. Rồi cái cho nhân vô giữa, túm xung quanh nó lại. Cái phần bột còn dư thì mình lấy bỏ bớt ra. Cho cái bánh mà nó vừa nhân vừa bột thì nó ngon. Rồi vậy là xong rồi nè. Mình để qua bên luôn. Mình gói tiếp khoảng vài cái rồi mình hãy gói vô trong lá chuối.
Làm cũng dễ lắm các bạn, mình lấy riêng một cục bột ra nó không có bị dính đâu. Thoa chút xíu dầu vô cái tay á. Rồi. Lá chuối này á, thì mình xé một miếng vừa vừa vậy nè, khoảng chừng 1 tấc á. Phơi nắng hoặc là trộn sơ với nước sôi. Xếp 3 góc nha, giống như cái hình tam giác vậy đó. Các bạn xếp cho nó đều á thì chút nữa ra cái bánh đều lắm. Xếp lại xong thì nó ra cái dạng hơi to to vậy nè. Cho bột vô rồi mình túm nó lại. Túm 4 góc. Vậy là xong cái bánh rồi nè. Cái dạng bánh ú. Rồi tương tự thì mình làm tiếp cái bánh thứ hai nha. Cũng xếp hình tam giác vậy nè. Cái lá này thì nãy mình có trụng sơ với nước sôi á, cho cái lá nó dịu hơn. Hoặc là các bạn phơi nắng khoảng 1-2 tiếng. Thì khi mà mình gói bánh vậy nè, cái lá nó dịu á, thì dễ gói, nó không có bị giòn. Nếu giòn quá nó rách bánh. Rồi mình gói xong 2 cái. Gói xong hết rồi thì các bạn chuẩn bị cái nồi hấp. Mình sẽ cho vô trong nồi hấp luôn. Mình hấp 15 phút nha. Sau 15 phút thì bánh của mình đã chín. Bánh này mình gói cũng nhỏ cho nên là hấp 15 phút. Nếu các bạn gói to thì tăng thời gian hấp lên. Lấy bánh ra, chờ cho nó hơi nguội bớt. Thì bánh này càng nguội thì càng giòn ngon. Bây giờ nó vẫn còn hơi ấm ấm á, nó cũng chưa có nguội lắm đâu. Các bạn để khoảng 1-2 tiếng á, khi mà nó nguội hoàn toàn thì nó giòn lắm. Mình sẽ tháo bánh ra. Bên trong vẫn còn nóng nè. Đây, 2 cái bánh ít giòn hay còn gọi là bánh su xê. Một món bánh bột lọc từ lá dứa với sự kết hợp giòn ngon từ dừa sợi nè, bên trong thì nhân đậu xanh. Vẫn còn nóng nóng. Thì nóng á, thì các bạn thấy bột nó hơi mềm chút. Đợi khi nguội hoàn toàn thì cái bánh nó sẽ giòn, dai. Mình thấy nó giòn giòn của dừa sợi nè, bột thì nó dai dai và nó thơm mùi lá dứa. Nhưng thì nó béo béo bùi bùi. Ăn cái này các bạn để qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn á. Bột không có bị cứng. Và bánh thì nó giòn giòn sừng sực. Ăn rất là đậm đà luôn. Có cái mùi thơm thon thỏn của lá dứa nữa. Thì cái bánh này mình ăn nó ngon và nó không bị ngán nè. Nó có độ ngọt cũng vừa à. Mình không có làm quá ngọt. Cứ để yên vậy nha. Đợi đến ngày hôm sau mình ăn thì vẫn ngon. Mình đừng có động tay vô thì nó bị hôi tay á. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh lá dứa giòn ngon này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và để nhận những video mới nhất mỗi ngày. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.